Chào các bạn, mình là Úc Tuyền đây. Ngày hôm nay mình sẽ làm món bắp rang bơ. Đây là những hạt bắp khô. Bây giờ mình sẽ làm bắp rang bơ nha. Mình cần một cái nồi to và sau đó mình sẽ đổ những cái hạt bắp vào. Mình sẽ cho vào nồi 1 muỗng dầu ăn. Mình dùng dầu thực vật nha. 1 muỗng thôi là đủ rồi, không cần nhiều. Bây giờ mình sẽ bật bếp để lửa vừa. Và mình sẽ rang những cái hạt bắp này. Mình rang đều nha. Rang đều thì bắp mới nở đều được. Mình cứ rang như vậy khoảng chừng 2 phút hoặc là 3 phút là bắp sẽ bắt đầu nở. Mình đã nghe thấy một tiếng nổ rồi. Bạn cần chuẩn bị một cái nắp nha, để lát nữa khi bắp nổ thì mình sẽ đậy lại. Đó, bây giờ bắp đã bắt đầu nổ nhiều rồi nè. Bạn có thể nghe thấy tiếng bắp nổ đó. Mình bắt đầu, mình đậy nắp vung lại nha, không có là nó sẽ văng ra ngoài. Đó, bắt đầu nổ nhiều rồi đó bạn ơi. Đậy nắp lại thôi. Mình ráng đảo đều một lần nữa rồi mình sẽ đậy nắp lại. Khi đậy nắp lại, bạn sẽ nghe được tiếng bắp nổ bây giờ rất là nhiều, đều và rất là giòn. Và trên mặt nắp vung á, có đọng hơi nước. Một chút xíu nữa mình sẽ nghiêng nắp qua một bên. Mình mở hé qua một chút xíu để cho thoát hơi ẩm ra ngoài. Mình mở hé ra một tí như vậy nè. Đó, bạn có thể nhìn thấy được khói đã bốc ra. Và để cho những giọt nước được nhỏ qua một bên. Bạn có thể nhìn thấy những giọt nước bây giờ đang lăn xuống. Đó, nước đã nhỏ xuống rồi đó. Mình tránh không cho nước nhỏ vào trong bắp nha. Vì nước nhỏ vào trong bắp thì sẽ làm cho hạt bắp bị mềm. Bắp của mình sẽ không có được giòn nữa. Bây giờ mình cho nhỏ lửa lại. Bắp đã nổ sắp hết rồi. Mình sẽ tắt bếp luôn nha. Bắp đã nổ xong rồi nè. Rất là đều, trắng tinh. Bây giờ mình nhắc ra. Và mình sẽ nấu nước đường cùng với bơ. Mình dùng một chiếc nồi. Sau đó mình sẽ đổ đường vào. Lượng đường này là tùy theo sở thích của mỗi người. Nếu bạn thích dùng ngọt nhiều thì mình sẽ cho nhiều. Ở đây mình dùng nửa chén. Và một chút xíu nước đun sôi. Hoặc là bạn có thể dùng nước lọc gì cũng được. Mình nấu cho số đường này tan ra hết nha. Còn về phần bơ thì mình có thể dùng nhiều loại bơ khác nhau. Ở trong video này là mình dùng bơ thực vật Meissen. Bạn có thể dùng bơ Tường An hoặc là những loại bơ chuyên dùng để làm bắp rang bơ sẽ ngon hơn.
Còn trong video này là mình dùng bơ Mezan nha. Nước đường đang sôi từ từ rồi. Bây giờ nó đã sôi nhiều và mình cứ nấu như vậy. Bạn nhìn thấy đường đã tan hoàn toàn, nước đường trong veo. Mình nấu thêm một chút xíu nữa cho tới khi nào mà nước đường hơi sánh lại, hơi sệt lại một tí xíu thì mình sẽ cho bơ vào. Bởi vì hồi nãy mình có đổ cả nước vào, cho nên bây giờ mình phải nấu để cho cái nước đó bốc hơi đi hết, chỉ còn lại đường thôi. Khi mình quậy thì mình thấy nước đường đã sệt hơn một chút xíu rồi. Như vậy là được rồi nè bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ bỏ bơ vào nha. Mình cho bơ vào và mình quậy đều lên. Lượng bơ thì mình nghĩ là cũng tùy theo sở thích của mỗi người thôi. Nếu như bạn thích dùng béo nhiều thì bạn sẽ cho nhiều. Bạn không thích dùng béo thì bạn sẽ cho ít thôi. Còn mình thì mình rất là thích dùng bơ, mình thích chất béo, cho nên mình sẽ cho nhiều bơ. Mình quậy đều. Bây giờ bạn có thể thấy nước đường đã sệt hơn rồi đó. Mình cứ quậy đều cho bơ tan hết nha. Mình có thể ngửi thấy mùi bơ rất là thơm luôn. Bơ đã tan rồi, bây giờ mình tắt bếp. Mình tắt bếp và quậy đều một tí xíu nữa cho bơ tan hoàn toàn. Bơ đã tan hết rồi nè. Bây giờ thì mình sẽ nhắc cái nồi bơ này ra. Mình bật bếp lên và mình để lửa thiệt là nhỏ nha. Sau đó mình lại nhắc nồi bắp rang hồi nãy bỏ lên. Rồi mình sẽ đổ nước đường cùng với bơ mà mình vừa mới nấu xong đó. Mình đổ vào. Bên dưới mình để lửa nhỏ. Và bây giờ mình sẽ đảo lên. Mình đảo đều tay nha. Bởi vì bên dưới vẫn còn đang có lửa. Lửa nóng thì bơ sẽ không bị đóng cục lại. Bơ nó sẽ chảy ra, cho nên mình cố gắng mình trộn cho thật đều lên để mỗi hạt bắp đều được áo bên ngoài một lớp bơ và đường. Thì khi mà mình ăn thì nó sẽ ngon hơn. Lúc này mình có cảm giác như là hạt bắp của mình nó hơi dẻo dẻo, bởi vì nó có đường và bơ còn đang nóng. Chừng nào mà mình tắt bếp nguội rồi thì cái hạt bắp này nè, nó sẽ giòn hơn. Mình tắt bếp rồi nha. Và mình sẽ tiếp tục mình đảo tiếp cho cái phần bắp này nó sẽ hơi nguội đi. Nếu như bạn muốn bắp giòn á, thì khi mà bắp nó vừa mới nguội xong thì bạn sẽ bỏ vào trong bọc ni lông. Đây là sản phẩm của mình sau khi đã làm xong. Đó, bạn có thể nhìn thấy những hạt bắp rất là vàng đều, rất là giòn. Mình ngửi thấy mùi bắp rang bơ rất là thơm luôn. Các bạn hãy tự tay làm cho người thân của mình cùng thưởng thức nha. Bảo đảm là rất là vệ sinh thực phẩm luôn và dễ làm nữa. Những ngày cuối tuần đó,
Mình hãy làm cho các bé nhà mình cùng thưởng thức ha. Mình ăn thử bắp nè, thật sự là rất là giòn và thơm. Video của mình đến đây cũng là kết thúc rồi các bạn ơi. Các bạn xem video của mình nếu thấy hay và có ý nghĩa thì hãy chia sẻ cho nhiều bạn khác cùng xem với nha. Bạn đừng quên bấm vào nút đăng ký theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Bye bye.